Hello anh em, mình thấy nhiều anh em đau đầu về chuyện tạo prompt để làm video VEO3, nên hôm nay lên video tung nâng cấp lên cho anh em tung tự tạo prompt ra video VEO3. Giờ thì mở tung lên vào việc thôi nhé anh em. Khi mở tung lên anh em mở Chrome lên để đăng nhập tài khoản VEO3 vào. Hiện tại mình đã có tài khoản VEO3 rồi nên không cần đăng nhập nữa. Thì anh em nhớ hãy tắt Chrome đi nhé. Anh em muốn tạo prompt cho video thì mình sẽ vào mục ý tưởng ai để tạo prompt cho video nhé. Trong phần nhập ý tưởng thì anh em muốn ý tưởng video như thế nào thì nhập vào. Giờ mình ví dụ cho anh em về video kiên công nhé. Anh em có thể nhập thời lượng video và từng phân cảnh mong muốn nhé. Ở phần cấu hình anh em có thể lấy API từ Gemini và ChatGPT. Mình sẽ hướng dẫn anh em lấy API cho ChatGPT để lấy prompt. Giờ thì có API rồi thì copy bỏ vào là xong rồi. Nhớ là phải nhấn lưu vào để API được chạy. Rồi giờ thì tiến hành chạy để lấy prompt thôi anh em hi, đợi tầm 1 phút nhé. Đã hiện prompt cho từng phân cảnh rồi nhé anh em. Này mình sẽ lấy prompt bằng file JSON nhé, tải file về và tạo video thôi nào. Thêm file JSON vừa tải về rồi vào mục chọn JSON để tung nhận prompt nhé. Giờ thì đã có prompt rồi, ở mục trạng thái thì sẽ tất cả prompt bạn đã thêm vào. Giờ anh em muốn chạy mấy video một lượt, còn ô ở dưới tùy vào máy anh em nhanh hay chậm thì setting vào nha. Giờ thì cho tung chạy xong cho thành quả thôi nào anh em he he he. À mà nếu anh em còn để cơ ROM của VEO3 thì tắt đi nhé, rồi chạy nhé anh em. À anh em nào cần tung thì liên hệ mình ghim ở phần bình luận nha.